dụng cụ mà chúng ta có thể dùng để siêu âm thai từ đầu giò đường bộ cho đến đầu giò âm đạo. We can use 2D probe, and this will be more than 90% of the case. It will be with abdominal probe. Ở phía trên là cái đầu giò 2D đường bộ và mà 90% các trường hợp mà chúng ta dùng. But in the first trimester of the pregnancy, we can use a transvaginal probe, especially because we obtain more precise picture. Tuy nhiên ở trong quý 1 thì đầu giò đường âm đạo thì bổ sung rất là nhiều cái tính năng hiệu quả trong siêu âm thai quý 1. But sometime in the second trimester, it's helpful to use a transvaginal probe when the head of the fetus is too low and the face is looking on the back and on the cervix. Tuy nhiên ngay kể cả ở quý 2 thì đôi khi đầu giò âm đạo cũng hỗ trợ các bạn rất nhiều, nhất là trong trường hợp đầu quý quá thấp. And we can use a 3D. What is 3D? Chúng ta có thể sử dụng siêu âm 3D. With 3D we have only one sweep, and at the end of the sweep we obtain one volume. Thế nào là công nghệ 3D? Có nghĩa là khi chúng ta cho để đầu giò vào thì máy nó sẽ tự quét thành rất là nhiều dãy và tổng hợp lên hình ảnh 3D. And inside the volume you can obtain any section plane, you can move inside. Và từ cái khối 3D được dựng lên đó thì ta có thể chọn ra cái lát cắt mình mong muốn. And you can also do a 3D rendering with the surface mode of all the external part of the fetus. Và chúng ta có thể sử dụng các cái công nghệ xây dựng hình ảnh rendering để đạt được cái hiệu quả lớn nhất như về phần mặt và các cái phần ngoài của thai như là tay và chân. But you need amniotic fluid in front of the face. Tuy nhiên điều quan trọng nhất là phải có dịch ối. This is 3D. 3D is a static volume. Đây là hình ảnh 3D cái công nghệ static. And with 4D there is a continuous sweep. Và hình ảnh 4D có nghĩa là hình ảnh 3D nhưng mà với thời gian thực người ta quét liên tục. That means it's a real-time 3D. Thời gian thực. And we can, most of the case we will use around 5 volume per second. We can go up to 20 volume per second, but the quality is not so good with 20 volume per second. Người ta sẽ chuyển lên thành hình ảnh quét với tốc độ quét lên đến 20 khối trên 1 giây để tạo được cái hình ảnh tốt. And here some example of baby face made with 4D. Đây là hình ảnh mặt thai với công nghệ 4D, thời gian thực. So now we will see the different aspects of the fetus, what we can see on the different examination. Bây giờ ta sẽ nhìn xem mặt thai nhi thay đổi vào các cái thời điểm trong thai kỳ. I don't know what you have to do here, but in France we do 3 examinations, 3 standard examinations during the pregnancy, 12 weeks, 22 weeks and 32 weeks. 12, 22 và 32 tuần là 3 cái thời điểm mà chúng tôi thường làm. Còn chúng tôi hiện tại chưa biết các bạn thường tiến hành ở các thời điểm nào. Now we will start with the first trimester. What is possible to see? Bây giờ tôi sẽ trở lại với thời điểm 3 tháng đầu. Cái gì chúng ta có thể nhìn thấy ở đây? This is from a 3D block, 3D volume, the different section. On this one, the green one, you can see the eyes and the ear. Với hình ảnh 3D ở đây thì với lát cắt A màu xanh ở đây thì sẽ cho phép chúng ta nhìn thấy mắt và cái phần tai. On this one, you can see the maxillary and the palate. Với đường cắt B màu đỏ thì ta sẽ nhìn thấy cái xương hàm trên và khẩu cái cứng. And this one is a section of the mandibule. Và với đường cắt C thì ta sẽ nhìn thấy được xương hàm dưới. And you can see the different aspects of the mandibule. This is the normal mandibule at 22 weeks, and this is at 12 weeks. At 22 weeks, it's more round. Ở phía trên đây là hình ảnh
xương hàm dưới vào thời điểm 22 tuần nó trông sẽ rất là khác so với cả xương hàm dưới vào thời điểm 12 tuần. Các bạn thấy nó cong tròn hơn. This is the normal aspect of the face at 12 weeks of pregnancy. With the hair in a low position, this is normal at this stage. Ở đây là hình ảnh 3D của cái khuôn mặt vào thời điểm 12 tuần, thấy các thấy tai ở vị trí bình thường. And this is the same head, but using another rendering mode, the maximum mode. With this, we can see the bone inside the head. Còn đây là ở cái mode maximum thì cho phép nhìn thấy xương ở phía bên trong. And this is the nasal bone with 2D. Đây là hình ảnh 2D nhìn thấy xương sống mũi. And with the maximum mode, two fetus, one with a normal nasal bone here, and the other one with absent nasal bone. Với cái mode maximum thì các bạn nhìn thấy ở phía bên phải là hình ảnh xương sống mũi ở đây, còn bên trái thì thiểu sản xương sống mũi. And here different aspects of fetus during the first trimester of the pregnancy from 11 week to 15 week. Đây là hình ảnh thai nhi vào thời điểm từ 11 tuần 5 ngày cho đến 15 tuần. Các bạn thấy nó phát triển rõ ràng. With a normal position of the hair in a low position at this stage. Thấy vị trí của tai bình thường. And exophthalmia is normal in the first trimester of the pregnancy and also in the first part of the second trimester. Thấy hình ảnh mắt nó hơi lồi lên. Now we move to the second and the third trimester scan, the examination of the face. The main difference between 22 and 32 is that at 22 the examination of the face is easy to do because we have lots of space, but 32 it's more difficult because sometimes the face is inside the placenta without fluid in front. Đây là hình ảnh siêu mặt của thai vào lúc 22 và 32 tuần. Vào thời điểm 22 tuần thì mọi việc nó dễ dàng hơn nhiều bởi có nhiều dịch ối, còn 32 tuần thì lượng nước ối ít hơn và bị gây khó khăn bởi bánh rau. This is a profile view with the nose. Đây là hình ảnh mặt thai nhìn nghiêng với mũi. Upper lip. Với xương hàm trên và lưỡi. Lower lip, the chin. Môi dưới. And this is a nasal bone. Xương mặt, xương sống mũi. On face, we can do measurement. We can do the measurement of different angles, but you will not use it for the screening examination. It's only when you suspect something. Và các cái khắp ở cái vùng mặt mà chúng ta sẽ phải siêu âm. This one is more easy to use. It's the mandibulo-maxillary line. Đây là cái đường cắt dễ nhất mà ta làm, đấy là đường cắt từ xương hàm trên qua xương hàm dưới. And on a normal situation, normal face, this distance, the blue one, is always greater than this one, the skin thickness. Và ở cái mặt thai nhi bình thường thì cái đường cắt vuông cắt qua cái góc mũi thì các bạn thấy cái đường cắt màu xanh bao giờ cũng phải lớn hơn cái đường cắt màu da cam. And you will see at the end of the lecture, in case of Down syndrome, this distance is short and sometimes do not exist. Và trong các trường hợp mà có hội chứng Down thì các bạn thấy đường xanh này bao giờ thường nhỏ hơn hoặc là có khi không tồn tại. Đấy là mặt bẹt. So now we will see quickly with all the section you can do of the face what is possible to see. Now the eyelid open. Ở đây các bạn nhìn thấy hình ảnh ở các mi mắt. You can see it only in the third trimester of the pregnancy because in the second trimester of the pregnancy it's not possible to open the eyelid. Các bạn thường chỉ thấy được ở trong quý 3 bởi vì ở quý 2 thì thai nhi còn chưa mở mắt. This is a 3D with the baby with open eyelid. Đây là hình ảnh 3D với thai nhi mở mắt. Eyelash.
Đây là lông mi. And with two different sections, one is superficial with the eyes lid, and one is more in depth with the lens. Đây là hai cái lát cắt khác nhau. Về lát cắt nông ở bề mặt thì ta thấy các bờ mi mắt, còn lát cắt sâu hơn thì ta thấy các thủy tinh thể. And here, the eyes with different section with the orbits. Đây là mắt với các cái lát cắt khác nhau. Đây là lát cắt này thì qua mắt. Lens. Đây là ở thủy tinh thể. And iris and pupil. Đây là đồng tử. And you can see here with the video, we move from the deep to the superficial part. Đây hình ảnh 3D, hình ảnh 2D chúng ta đưa lát cắt từ sâu cho đến nông. But this you can obtain this only by using a high frequency probe, a linear probe. Tuy nhiên lát cắt này chỉ đạt được khi ta sử dụng cái đầu dò linear, tức đầu dò dẹt. The orbits, if you do this section, you will see the two orbits. Với cái đường cắt như thế này, các bạn sẽ đi qua được hai hốc mắt và nhìn thấy hai mắt. You can do the measurement, the interorbital distance. You have different way to do it. You can do intern, external, or mid-mid. Với cái đường khoảng cách giữa hai mắt thì có nhiều cách đo. Với đây là khoảng cách giữa hai bờ trong mắt, đây đường đỏ là khoảng cách giữa hai bờ ngoài mắt và khoảng cách giữa hai tâm mắt. And you have different measurements. This is the measurement with mid-mid, the normal value. Tuy nhiên cái đường thông dụng nhất là đường từ khoảng cách giữa hai tâm mắt và từng thời điểm 22 tuần là 25 mm. But the best, if you want to know quickly if there is an hypertelorism or one hypotelorism, is to imagine here the two orbits. When it's normal, you have the place of one other orbit in the middle. Tuy nhiên phương pháp nhanh chóng nhất mà dễ nhận diện nhất các cái trường hợp mà mắt cách xa nhau hoặc là quá gần nhau, đấy là khoảng cách bờ trong của hai mắt là phải nhét vừa một cái mắt khác. If it's more, that means you have an hypertelorism. If it's less, that means you have one hypotelorism. Trong trường hợp mà mắt cách xa nhau thì các bạn có thể để một con mắt khác vào đấy mà còn vẫn cảm thấy rộng. This is the optic nerve behind the orbit. Thần kinh mắt. Eyes movement. You can see it in the third trimester of the pregnancy. Cử động của mắt vào quý 3. And different example of hypertelorism. Đây là mắt cách xa nhau. And hypotelorism. Đây là mắt quá gần nhau. If you do this lateral view of the orbit, sometimes you will find this behind the lens, and this is a remain of the hyaloid artery. This is normal until 25 weeks. Ở đây các bạn nhìn thấy cái hình ảnh của cái động mạch thủy tinh thể. And it will disappear after, and if you find this in the third trimester, this is abnormal. Nếu như vào quý 3 các bạn vẫn còn nhìn thấy cái này thì đấy là bất thường. The nose, nostrils. Đây là mũi và lỗ mũi. How to do it? You start with a profile view, you turn the probe, and you can clearly see the nose, nostrils, the lips, the chin. Làm thế nào để đạt được lát cắt này thì các bạn bắt đầu với cả đường kính ngang của mặt, bạn quay đầu giò nghiêng 90 độ, các bạn sẽ thấy được. And this is a view of the upper lip and the lower lip. Hai bờ mắt. And with this, if it's normal, you can exclude a cleft lip. Và với cái đường môi trên bình thường thì các bạn loại trừ được các cái khe hở môi. This is the nose with the nostrils, the nasal fossa and the septum. Với vách mũi, các lỗ mũi.
With this section, you can see the upper maxillary, that means the alveolar ridge. This is made with a standard probe. Ở đây thì với đường cắt qua xương hàm trên, các bạn sẽ thấy. And this is made with a high frequency probe, and you can see the bulk of all the teeth. Và cả thấy các nụ răng. The tongue, lưỡi, and movement of the tongue. Cử động của lưỡi. Sometimes you can see the baby yawning, and sometimes the tongue is on the back or protruding outside. Thỉnh thoảng ta có thể cảm thấy được thai nhi ngáp hoặc là thè lưỡi ra một phần vào. This is the frenulum of the tongue. Đây là hàm lưỡi. We can see the baby swallowing, drinking amniotic fluid. Thai nhi đang uống nước ối. And you will see, especially in the third trimester of the pregnancy. And this one was a baby with a hiccup. Đây là thai nhi bị nấc. And this one is sucking his umbilical cord. Đang mút bụng rốn. And this one was an abnormal baby with a brain damage, but with abnormal movement with tremor. Đây là một thai nhi bất thường với cái triệu chứng là rung rẩy. Now we move down. This is a section of the mandibule. Bây giờ chúng ta chuyển xuống lát cắt dưới cùng, đấy là qua xương hàm dưới. And this is made with a high frequency probe. Đây là hình ảnh của xương hàm dưới. Mandibule and also the maxilla we can do measurement, but you will never use it on a screening examination. It's only when you suspect something you have to do this measurement. Đây là hình ảnh ở cái bề rộng của xương hàm dưới mà ít khi chúng ta làm, chỉ làm khi nghi ngờ bất thường. This is with color Doppler, but you can see the fluid inside the mouth and also inside the nose. Đây là hình ảnh Doppler màu mà ta thấy các cái dòng dịch lưu chuyển ở trong khoang miệng và hốc mũi. Now it's a baby breathing with the fluid going inside and outside. Đây là khi thai nhi thở, ta sẽ thấy cái dòng nước ối vào hoặc ra. And how to do the visualization of the pellets? This is quite difficult, and if you want to use 3D, you have to use one method. Làm thế nào để thấy được cái khẩu cái đôi khi rất là khó. But if the baby is in this position, you can do an acquisition and it will be absolutely perfect for all the external part of the fetus. Tuy nhiên, ví dụ như là ở trong trường hợp này thì các bạn thấy mình có thể tiến hành chụp một cái khối 3D như thế này. If you want to go and to look at the pellet inside this volume, it will be not possible because you have here shadowing and it's not possible to find the pellet inside this volume. Mà trong trường hợp 2D, nếu như lắp cắt này để cố gắng xem cái khẩu cái thì đôi khi là khó, bởi vì cái sự cản âm của cái xương hàm trên. So what you have to do, you have to put the head of the baby in this position. The head is on the back. Làm thế nào để siêu âm được? Ta sẽ phải đẩy đầu thai nhi ra phía đằng sau. And if with the 2D, you can see the pellet like this, you can do a 3D volume and you can work with this volume. Và với cái hướng tiếp cận này ta thấy được phần khẩu cái ở đây. That means you have to put the probe in this position. Nghĩa là đầu giò phải để từ phía dưới cằm hướng lên. But it's quite difficult because you have to move the head of the baby. You can do it in the second trimester, but not in the third trimester. Tuy nhiên cái việc này là khó. Chúng ta chỉ có thể làm được vào trong quý 2, và đôi khi quý 3 thì không thể đẩy được nữa. And from here, you can obtain
this kind of view of the complete heart pellet. Và từ cái góc này các bạn nhìn thấy ở đây là toàn bộ của cái khẩu cái. But you will this method only when you suspect something, because you will lose sometimes 10 or 15 minutes to obtain the baby in a correct position. So it's not a screening method. Tuy nhiên chúng ta không phải làm cái này thường quy mà chỉ khi ta có nghi ngờ bệnh lý gì đó, bởi vì đôi khi để chụp được hình ảnh của khẩu cái cứng các bạn phải mất 15 cho đến 20 phút. If you want to look at the pellet, the best is to use a 2D, not to use 3D, to use a 2D and to start with this position. Tuy nhiên cái cách tiếp cận tốt nhất đấy là sử dụng siêu âm 2D với đường cắt ngang. You put the probe, the ultrasound beam, exactly between the maxillary and the mandibule. Và để cái đầu giò này ở giữa xương hàm trên và xương hàm dưới để nó không bị cản lắm. And when you are in this position, you just tilt the probe up and down, and you try to find the posterior edge of the pellet. Và chúng ta khi đã ở giữa xương hàm trên xương hàm dưới, ta sẽ di chuyển đầu giò lên hoặc xuống để nhìn thấy cái cung sau của khẩu cái. And I will show you now with a video how to do it. Tôi sẽ chỉ cho các bạn sau đây làm thế nào để you start with a profile view. Bắt đầu với cả hình căng ngang nghiêng. The two orbits. Hai mắt. And now you move from the mandibule to the maxillary. Di chuyển đầu giò cắt ngang giữa xương hàm trên và hàm dưới. And here you can see the posterior border of the pellet. Và ta sẽ nhìn thấy cái khẩu cái cứng. So with this method it's quite easy. And if one day we have to look at the pellet on a screening examination, we will do it on 2D. Và cái phương pháp này tương đối dễ làm, vì thế nên một ngày khi các bạn cần thiết thì các bạn sẽ phải biết làm nào để chụp được cái khẩu cái cứng. And if you are able to do it with 2D, when the probe is in correct position, you can take a volume and work with the volume. This is a volume here. So we move. This is a shadowing of the mandibule. Đây là vùng tối của cái xương hàm dưới. Tongue. Lưỡi. Palate. Khẩu cái. And this is a shadowing of the maxillary. Đây là khoảng tối do xương hàm trên. And inside the volume, you can use the OmniView with this polyline OmniView. You draw a line on the palate, and you have a nice view of the complete palate and the alveolar ridge. Với cái mode OmniView, nhìn toàn diện, thì các bạn có thể chỉnh cái đường này theo hướng cong như các bạn muốn để tạo được cái lát cắt. Now we move on the posterior part of the head with the hairs. Phần khác đó là tóc. With 4D, a hairy baby. The different aspect of the hair, 12 weeks. Các cái hình thái khác nhau của thai nhi từ lúc 12 tuần. 22 weeks, the hair is round. 22 tuần tai tròn. And 32 weeks, you can see clearly all the fold. Và 32 tuần thì ta nhìn thấy rõ ràng các nếp của tai. And this is a normal ear. And here you have example of abnormal hair. Và phía dưới đây các bạn có ví dụ của những cái hình thái tai bất thường. You have to know also the different aspect of the baby in the second trimester and in the third trimester. In the second trimester, it's not possible to see the eyelid. Và các hình thái mặt ở đây thì vào quý 2 thì các bạn không nhìn thấy mi mắt.
And the exophthalmia is normal at this stage of pregnancy. Và vào giai đoạn này thì mắt nó hơi lồi trở bình thường. And this is a normal aspect at 32 weeks. The baby is more fat and we can clearly see the eyes lid. Và đây là hình ảnh vào 32 tuần, các bạn nhìn thấy thai nhi nó hơi béo hơn và các bờ mi mắt rõ hơn. And this is a new mode. You have it on the high hand system. The name of this mode is the HD light. With this we can move the position of the light. Và đây là cái mode siêu âm mà ta có thể chỉnh được cái hướng của ngọn đèn soi của cái mạch đầu dò siêu âm. And this is an example of a Down syndrome. What we can do with this new mode. This is the standard mode, standard surface mode. It was a Down syndrome at 30 weeks of pregnancy. Đây là một trường hợp bệnh Down với mode siêu âm bình thường của quý ba. And what you can see, the size of the mouth do not exceed the size of the nose. Các bạn lưu ý thấy rằng cái chiều rộng của mồm không rộng hơn mũi. Normally the size of the mouth is more important than the size of the nose. Bình thường thì chiều mồm rộng hơn mũi. And now you will see the same volume but with a new runner mode. Bây giờ ta sẽ xem. And with this one, when you move the light, you can really see the upslanting palpebral fissure. Và khi bạn di chuyển cái hình ảnh đèn, ở đây thì ta sẽ nhìn thấy cái hướng của mặt nó rõ ràng và nhìn được các cái nếp ở mặt. So with the typical aspect of the Down syndrome. Đây là hình ảnh điển hình của Down. And here you have 4 cases of Down syndrome with the same aspect. Đây là 4 hình ảnh của các em bé bị hội chứng Down syndrome. So this is really useful. Thực sự cái mode này là một cái mode rất hiệu quả. But the only problem, this work fine at during the third trimester of the pregnancy, because in the third trimester of the pregnancy we can see the eyes lid. But if you try to do the same at 22 weeks, it will not work. Tuy nhiên cái điều bất tiện duy nhất là các bạn phải nhìn nó được vào quý 3, bởi vì quý 2 thì các cái bờ mi mắt chưa nhìn rõ. So this is nice, but there is no really benefit, because if we have to do the diagnostic of Down syndrome, it's not to do it in the third trimester of the pregnancy, but it's to do it in the first or in the second trimester. Tuy nhiên ông lưu ý rằng cái trong hình ảnh này thì đẹp đấy, nhưng mà mục tiêu của việc phát hiện cái hội chứng Down là phát hiện sớm và không phải là để làm vào quý 3 như những hình ảnh này. And this was a Down syndrome with also cleft lip. Đây hình ảnh Down với cả khe hở môi. And this our baby at 32 weeks and 2 months after delivery, and you can see it's not only a pretty picture, it's really close to the reality. Và những cái hình ảnh siêu âm 3D và vào thời điểm 32 tuần và thời điểm sau khi em bé sinh ra, các bạn thấy là hình ảnh tương đối đồng nhất. And especially when it's possible to do it, this profile with this profile view at 32 weeks, you can see that all the baby are different. Và khi các bạn đã quen với việc này, các bạn thấy rằng là cái mặt thai nhi nhìn nghiêng thì hoàn toàn khác nhau, không em bé nào giống em bé nào. Because all the baby are different, it's difficult to do diagnostic only on the profile view. Và chúng ta chỉ có thể chẩn đoán được bệnh lý với cái hình ảnh mặt nghiêng của thai. And look at this. You have 10 fetus, and on this 5 are Down syndrome. Which one? Nhìn vào hình ảnh này 10 em bé, nhưng mà trong đây có 5 em bé với bề mặt nghiêng bị bệnh Down. Hãy chọn ra hình của. We will start with this one. Is it normal one? Bắt đầu với hình A, liệu có nó bị Down không? This was the normal one. So this one normal. Bình thường.
This one, Hình ảnh B. Down syndrome. Down. This one, normal. Bình thường. And this one, this is a Down syndrome. It's a nice baby, but it's a Down syndrome. But we did the diagnostic because of atrioventricular septal defect. Tuy nhiên trong bề mặt bình thường nhưng mà đây lại là em bé bị đau với cái bệnh là thông sản nhị thất. This one is a normal one. Bình thường hay không? This is a Down syndrome. Bình thường. Đau. This is a normal one. This is a Down syndrome. Bình thường. Đau. Một vẻ. And this one with a flat face Mặt bẹt. is normal. Nhưng bình thường. And this one is a Down syndrome. Down syndrome. So in conclusion, it's a help, the study of the face, but you need other marker. If only with the face, it's really difficult to do a diagnostic. Như vậy các bạn thấy là siêu âm 3D cho bạn thấy cái nhìn của khuôn mặt rất là rõ ràng, tuy nhiên không chỉ dựa vào hình ảnh của khuôn mặt mà nói em bé bị đau hay không. But the really benefit of 3D ultrasound in case of severe malformation, because you can give a more demonstrative picture. Tuy nhiên thực sự hiệu quả khi mà có các cái bất thường về mặt, bởi vì ta có thể sử dụng cái chế độ zoom 3D ở đây để làm nổi rõ các cái đặc điểm của khuôn mặt bất thường. So when we study the face, we have also to take care of the skeleton, because behind the face there is a skull, and if there is a malformation of the face, it's maybe there is a malformation of the skull. Tuy nhiên chúng ta cũng phải chú ý đến cái vòm sọ, bởi vì phía dưới của khuôn mặt là vòm sọ và cái khuôn mặt bất thường thì có thể là cái bộ xương sọ có thể cũng bất thường. And with 3D, it's quite easy to do it because you can work with a maximum mode, and with a maximum mode we can see all the skeleton. Và với cái máy này thì ta có thể sử dụng cái mode maximum để nhìn thấy được cái bộ xương. This is a posterior view of the skull with Vormean bone on the posterior fontanelle. Đây là hình ảnh chụp ở phía sau gáy của thai nhi với một cái xương chêm ở cái vùng chậu. And we can see it in approximately 6% of normal baby. Có thể thấy ở 6,5% thai nhi bình thường. This is a nasal bone. Xương sống mũi. If you do the scan around 20-22 weeks of pregnancy, the size of the nasal bone is between 5 and 7 mm. Vào thời điểm 20-22 tuần thì chiều dài xương sống mũi 5 đến 7 mm. And you can see here, we don't have one nasal bone, we have two nasal bone, one right and one left, with a fusion between the two. Với cái mode maximum này các bạn thấy ở đây rõ ràng là hai xương sống mũi bên trái và bên phải với cái vùng tiếp cận ở dưới. This was a baby with absent nasal bone. It was a Down syndrome. Đây là em bé không có xương sống mũi. Hình ảnh maximum mode không thấy xương sống mũi. And look at this. If you draw the line from the mandible to the maxillary, các bạn vẽ một cái đường qua xương hàm trên và xương hàm dưới sẽ thấy the D2 is distance blue. cái khoảng màu xanh ngắn. It's smaller than this one, and this is abnormal. Và đây là bất thường khi mà khoảng D2 nhỏ và D1. So we saw all that can be seen, but it's different what we have to look for if we do the screening examination. Trên đây là các cái hình ảnh và những cái hình ảnh mà ta có thể nhìn thấy, nhưng mà ta phải tìm cái gì. And for this you need guideline. You have to know what you have to look for. I don't know here if you are your own guideline, but I will show you the guideline in France and from the UCO.
Tôi sẽ trình bày các bạn cái guideline hướng dẫn trong cái siêu âm ở quý 2 của Pháp. And this is the guideline what we have to do in France. So this is in French. I will put it in English. And this is a basic examination. That means the first level examination. And on the face. Đây là các cái guideline hướng dẫn vào siêu âm ở quý 1 và ông sẽ lưu ý những cái đặc điểm của cái khuôn mặt mà mình phải xem. We just have to take care of the contour of the skull. Vòm sọ. And the aspect of the upper lip. Hình thái của môi trên. And we have to give two pictures. This one with the biparietal measurement. Đây là hình ảnh đo đường kính lẫn đỉnh. And this one with a view of the nose, nostril and the lips. Đây là hình ảnh mũi, lỗ mũi và môi trên. And this is a basic first level examination, but we don't have to do the profile view. Và đây là những cái hình ảnh cơ bản mà chúng ta không nhất thiết phải làm cái hình ảnh profile view. These are the basic recommendation. Đây là hình ảnh khuyến cáo của Hội Sản phụ khoa Pháp. What I am doing on all my screening examination, I had this view. Tuy nhiên ở trong cái hành nghề hàng ngày của tôi thì tôi làm thêm cái lát cắt profile. The view of the two orbits. Hai mắt. And I try to see one ear. Và tôi cố gắng nhìn thấy ít nhất một tai. And this is the guideline of the ISIOG. Đây là cái hướng dẫn, guideline hướng dẫn của ISIOG là cái hiệp hội siêu âm sản phụ khoa quốc tế. And they asked to do a visualization of the upper lip. This is for the cleft lip. And if it's possible, they ask to do the median facial profile, so this one, orbits, this one, and the picture of the nose and nostril. So it's quite similar. Theo cái hướng dẫn của ISIOG này tương đối đồng nhất với cả cái guideline của Hiệp hội Sản phụ khoa Pháp. Tuy nhiên người ta yêu cầu thêm cả cái đường cắt đứng dọc. So for your basic examination, you have to do the head with the contour of the head. Đây là sọ, hình ảnh vòng sọ bình thường. The view of the nose and lips. Mũi và môi bắt buộc phải làm. Orbits. Hai mắt. And profile. Và đường cắt đứng dọc giữa. And this is a good first level examination. Đây là điều tốt nhất mà chúng ta phải làm. So thank you for your attention. Xin cảm ơn các bạn. Now what I will do, I need only 5 minutes to start again my computer, and I will show you how we can work with volume data on the computer. Bây giờ tôi sẽ dành ra 5 phút để mà tôi chỉ cho các bạn thấy làm thế nào để xây dựng hình ảnh 3D trên máy tính. Because when you work with the system, you can save volume data and you can export to your computer, and on the computer there is the same software, and you can do all you can do on the system